Nào hôm nay thì chúng ta sẽ đi tiếp tục cái phần đó là phần chỉnh màu cho đối tượng. Bây giờ thì chúng ta sẽ chọn một cái ảnh và chúng ta sẽ chọn một cái hình ảnh. Chúng ta sẽ chọn cái này. Các bạn nhìn này, thì trong cái phần mà image chọn là adjustment đấy, và chúng ta sẽ chọn từ cái giá trị đó là cái Ctrl. Các bạn nhìn cái Ctrl Y chưa? Ctrl Y nó có tác dụng đảo ngược vùng chọn. Xong chưa? Sau khi mà các bạn ấn vào đây thì cái biểu tượng ảnh của chúng ta sẽ được đảo ngược như này. Các bạn nhìn đây, đảo ngược chưa? Nhìn đảo ngược chưa? Nếu mà chúng ta là ảnh đen trắng là Ctrl Shift U như này thì chúng ta đảo ngược thì Ctrl Y ngắn thì nó sẽ trở thành như này. Hiểu cái này chưa đã? Thế thì cái Ctrl Y ngắn này nó chỉ là tác dụng trong một số trường hợp sau này khi mà chúng ta ứng dụng để chúng ta có thể xóa hình hay xóa đối tượng thì chúng ta sẽ làm một số thao tác như sau. Ok, bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục đến chọn phương thức số 2, đó là chọn image, rồi chúng ta chọn adjustment và chúng ta chọn vào posterize. Posterize chính là ảnh làm ảnh dưới dạng mảng. Làm ảnh dưới dạng mảng. Image chọn vào poster, adjustment và chọn vào poster. Làm ảnh dưới dạng mảng. Sau khi mà bạn chọn là posterize thì ở đây nó sẽ chia cho chúng ta rất là nhìn đơn giản như này. Ví dụ chúng ta muốn làm ảnh 4 sắc độ, chúng ta chọn vào level 4 cái, chúng ta chọn 3 cái thì nó sẽ được như này, và chúng ta chọn 2 cái thì nó chỉ như này thôi. Như này đúng không? Và tất nhiên chọn càng nhiều thì làm sao? Càng giống ảnh thật. Hiểu không ạ? Đây giá trị này em kéo vào đây này. Nhìn cái mảng miếng chưa? Vậy thì trong trường hợp này thì người ta hay làm theo thao tác gì đó là Ctrl Shift U và chúng ta chọn vào posterize thì nó sẽ rất là dễ chịu. Ví dụ như chúng ta chọn vào adjustment và chúng ta chọn vào posterize. Các bạn nhìn ảnh nhỉ? Nhìn có thấy mảng này không ạ? Và có nhiều người ta rất là gọi là chuẩn chỉnh cái này để người ta làm sao sau khi làm xong người ta sẽ đưa sang input, người ta chơi ra thì nó sẽ chia các mảng này rất là rõ ràng cho em, và em chỉ việc làm sao đổ chất liệu vào thôi. Đó là cách làm ảnh theo phong cách này. Nào, xong chưa? Vậy thì sau khi mà em chọn xong cái này đấy, các bạn nhìn này, tôi chọn xong cái này. Lúc này tôi sẽ chọn vào filter và tôi chọn vào filter gallery. Thì trong phần filter gallery nó có một cái lệnh cũng khá là hay. Tôi chọn vào cái đây ạ. Các bạn nhìn này chưa? Cái nền đằng dưới nó đang là màu xanh. Tôi sẽ chọn cái này là đen trắng D. Chọn vào filter, chúng ta chọn vào filter gallery. Thì ở đây nó có một cái hiệu ứng. Nhìn này, hiệu ứng này chưa? Hiệu ứng này là chính là biến ảnh trở thành những cái nét này, em nhìn không ạ? Chúng ta thu nhỏ lại một tí xíu nữa. Thì đây chính là cái cách thức mà chúng ta có thể làm. Nhìn chưa? Người ta hay làm poster các kiểu, người ta hay làm theo phong cách như này. Đây là chuyển theo dạng nét gạch. Còn loại thứ hai các bạn có thể chuyển theo dạng đồng xu. Cái này là chuyên gia làm việc cho tiền đấy ạ. Đã dần làm tiền chưa? Like. Nhìn chưa? Biến ảnh thành chấm chấm nhá. Và tiếp tục chọn một cái nữa là gì? Tròn này. Hay không ạ? Nó rất là đẹp. Nhìn nó mờ rõ này. Đấy thì cái chân dung của em nó trở thành một cái hiện tượng trông rất là ổn. Em có nhìn thấy cái dạng đồng tiền nó có dạng chéo chéo nhỉ? Ok nha. Đấy thì sau khi làm xong thì chúng ta chỉnh và đậm lên một độ nữa để chúng ta sẽ có được cái điều mà chúng ta muốn. Chỉnh cái này ánh sáng đập lên một tí. Nhìn không ạ? Đây cũng là một phong cách mà để người ta làm poster. Nhưng cái này chỉ xử lý cho chân dung thôi. Hiểu không ạ? F10, F12. Là các bạn nhìn là ấn Alkali. Cái này ảnh nó rất là nhỏ thôi. Nếu mà em có ảnh to nhé thì cái câu chuyện của cái này rất là đẹp luôn. Tôi sẽ chọn vào
ổ E tôi chọn vào thư viện, tôi sẽ chọn vào thư viện ảnh, tôi chọn vào G. Trong phần ở ảnh của chúng ta thì có một cái mấy cảnh ở dưới nó rất là mạnh. Ví dụ tôi chọn này này, nhìn chưa, Uncanny xem là xem nó có to không? Được có 1000. Tôi sẽ chọn vào filter, tôi chọn vào filter gallery, em nhìn nào, ảnh đẹp không? Đây là một trong những phong cách mà làm ảnh khá là tốt đấy, nhìn không, rất chất, dạng theo dạng chấm này em có thể đẩy to hạt lên, nhìn chưa? Và em biết cái những cái poster của cái cô gái gì nước ngoài mà dùng xanh đỏ tím vàng tóc ngắn chưa ạ? Đi qua chỗ gì mà gió nó thổi tóc váy này nè ạ, có biết cái đấy không ạ? Chọn xuống dưới một tí nữa là cái dạng đường line, các bạn nhìn dạng đường line chưa ạ? Thì ở trên chỗ đội như đội thanh này là hồi xưa ở trường là phải làm những bài tập nhảy. Đấy thì cái này nó không cần phải thiên thiết, em chỉ cần vẽ nhảy là chắc chắn là sẽ rất là chuẩn luôn, hiểu cái này không ạ? Ok, nhìn nhá. Đấy thì sau khi mà các bạn lựa chọn xong thì anh đã chỉ cho các bạn đó là về cái posterize, nó chính là có tính năng gì, chia mảng, các bạn nhìn chia mảng chưa? Tiếp theo chúng ta chọn image và chúng ta chọn adjustment và chúng ta chọn vào biểu tượng của cái công cụ đó là tìm điểm sáng tối cho đối tượng. Tìm điểm sáng tối cho đối tượng. Cái này anh đã chia sẻ một lần rồi. Đó là gì? Chúng ta sẽ chọn vào Ctrl O. Chúng ta sẽ chọn vào ổ thư viện ảnh, chúng ta chọn vào ca sĩ. Thì trong phần ca sĩ thì anh đã có một cái hình, đó là hình Đàm Vĩnh Hưng mà mấy lần anh đã làm rồi. Thì các bạn nhìn lại đây là một cái ảnh nó đang chưa cân bằng mà sắc độ, thì người ta lợi dụng cái giá trị đấy để người ta làm cái chiêu thức như sau, đó là gì ạ? Các bạn nhìn này, tôi ấn F7, tôi ấn vào Ctrl G, nhìn Ctrl G chưa? Ctrl G lần thứ 2, Ctrl G lần thứ 3, Ctrl G lần thứ 4, Ctrl G lần 5, nhìn không? Thì ở đây người ta có các tác dụng như sau. Ví dụ tôi bỏ một số cái này, tôi để nguyên cái này, thì cái tác dụng đầu tiên tôi chọn là image, tôi chọn vào adjustment và tôi chọn vào đây. Sau khi chọn vào đây xong thì các bạn có thể được quyền kéo sang trái, kéo sang phải, nhìn đúng không ạ? Ví dụ bạn coi như đây là miếng đậm thì bạn sẽ kéo nhảy cho tôi và bạn ấn OK. Thì lúc này chúng ta chỉ cần ấn số 5, bạn sẽ thấy ở đây nó sẽ có một cái hoặc bạn có thể để nguyên, nhìn này, số 5 nhé. Ví dụ multi, nhìn lên một miếng này đúng không ạ? Chúng ta sẽ chọn cái số 2, bật cái số 2 lên, nhìn thấy chưa? Cái này em có thể đẩy xuống dưới cùng này, cái số 2, nhìn nhé. Chúng ta lại cũng tương tự như vậy, chúng ta lại chọn vào image, chúng ta chọn adjustment và chúng ta lại chọn vào biểu tượng làm mảng. Thì trong phần mảng này thì các bạn sẽ thấy nó dày hơn, tôi sẽ ấn vào đây và tôi lại chọn vào multi tiếp theo. Hoặc các bạn để nguyên đi normal, chúng ta đặt vào cái đây là 50%. Các bạn nhìn thấy cái ảnh này nó theo mảng chưa? Người ta một số cái ca sĩ người ta làm theo phong cách này thế ạ. Tôi chọn vào normal cho bạn xem nhé. Nhìn chưa? 1, 2, có nhìn thấy không ạ? Cái thứ ba tôi sẽ chọn vào đây, tôi sẽ kéo này xuống, cái này to hơn. Tiếp tục tôi chọn bật cái này lên và tôi lại chọn về image, tôi chọn vào adjustment và tôi chọn vào làm mảng thứ nữa. Thì cái này tôi sẽ để qua đây, nhìn này không ạ? Tôi ấn OK và tôi lại đánh cái số 30%. Thì các bạn nhìn thấy chưa? Tôi đã có một cái chân dung được mảng miếng như này. Và tất nhiên chúng ta có thể cho một người lên trên cùng và chúng ta có thể chọn vào cái biểu tượng đó là hòa trộn, ví dụ multi chẳng hạn như này. Thì các bạn có nhìn thấy cái biểu tượng của chúng ta nó làm chân dung của Đàm Vĩnh Hưng như này, có khối theo kiểu dạng hình như này. Cũng là cái chiêu thức này thì nhưng có nhiều người người ta sẽ làm sao? Đây tôi sẽ chọn những cái đối tượng này, tôi cho xuống dưới một layer nữa. Lúc này tôi có 3 layer. Các bạn nhìn chỗ này chưa? Tôi ép lại thành một bằng Ctrl E. Ctrl E là ép lại thành một, nhìn chưa? Thì ở đây nó có một cái lệnh rất hay, đó là gì? Cách làm cho đối tượng nó xước sang trái, xước sang phải. Tôi chọn vào filter, tôi chọn vào biểu tượng
style, tôi chọn vào wind là dạng gió. Nào, sau khi mà chọn xong thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây, các bạn nhìn thấy xước này chưa? Đây là xước ra ngang, nhưng mà bạn muốn là nó rớt từ trên xuống dưới thì bạn sẽ ấn vào Ctrl T và xoay một chiều đi là 90 độ. Và lúc này thì chúng ta sẽ chọn vào filter, chúng ta chọn vào style và chúng ta chọn vào wind thì câu chuyện nó sẽ xước sang, nhìn thấy không? Xước xuống dưới. Ctrl G là thứ hai, Ctrl F này, nhắc lại này, Ctrl F. Sau đó chúng ta ấn vào Ctrl T và quay trở lại ban đầu. Quên mất. Nhìn chưa? Thì sau khi làm xong bạn được quyền giá trị là hòa trộn thử xem, ví dụ overlay, nhìn thấy không? Nó cũng tạo ra một cái chất rất là hay cho các bạn, nhìn thấy không? Thì đây chính là một cái hiệu ứng mà người ta có thể làm ra từ cái công cụ đó là làm ảnh mảng miếng và làm hiệu ứng với mảng miếng đấy theo cách này. Bởi vì sau này tôi sẽ dạy cho bạn một chiêu thức nữa, đó là cách phục chế nữa cơ. Rồi, ok, nhớ cái bài đó nhá. Bây giờ thì tôi sẽ quay trở lại cái vừa rồi tôi nói cho các bạn, đó là cái biểu tượng làm về mảng miếng. Thì lúc này trong cái giá trị của chúng ta sẽ tìm được mảng sáng, mảng tối của đối tượng, đó là cân bằng sáng. Ví dụ chúng ta chọn vào đây, các bạn nhìn điểm sáng chưa? Thì các bạn giữ phím shift, bạn tích vào đây một cái là được phím sáng, và chúng ta kéo vào đây chúng ta sẽ tìm một điểm tối nhất của đối tượng. Chúng ta sẽ giữ shift, chúng ta tích vào đây là điểm tối nhất của đối tượng, có 2 điểm và chúng ta tắt đi. Lúc này thì với cái tác dụng đấy là được kết hợp với cái tổ phím đó là gì? Image, chọn adjustment và chúng ta chọn vào Ctrl L. Ctrl L thì tự khắc nó sẽ có hai cái đầu điểm chốt là số 1 và số 2 cho các bạn. Thì ở đây nó có màu đậm và màu sáng. Thì lúc này chúng ta chọn màu đậm và chỉ vào màu đậm, và chúng ta chọn màu sáng và chỉ vào màu sáng thì cái ảnh này sẽ được cân bằng sáng. Các bạn nhìn chưa? Thì cái ảnh này nó sẽ trong trẻo hơn, nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều so với cái thực tế của các bạn. Thì đây cũng là một cái cách người ta ứng dụng với Ctrl L để lấy được cân bằng sáng cho đối tượng. Tiếp theo chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng nữa, đó là chọn vào image, chọn vào adjustment và chúng ta chọn vào gradient map. Gradient map. Cái gradient map này khác so với gradient thường bằng cách là các bạn lên trên mạng bạn search cho tôi rất nhiều cái gradient cho tôi. Ctrl O. Lúc này chúng ta sẽ bật một cái ảnh ca sĩ lên, các bạn muốn blend màu thì các bạn nhìn này, lúc này tôi sẽ dùng một chiêu thức như sau. Các bạn nhìn nhé. Theo thông lệ bình thường anh hay dùng cái biểu tượng này, anh sẽ tạo ra biểu tượng này, nhìn nhá. Thì ở đây nó có gradient map. Tại sao thế? Bởi vì là khi dùng cái này nó sẽ tạo ra một layer mới và chúng ta có thể điều chỉnh một cách thoải mái hơn. Thì sau khi tôi chọn xong, để ở đây tôi sẽ chọn một cái biểu tượng. Ví dụ tôi muốn làm theo màu vintage thì nó thường nó thiên về màu tím và màu vàng, hơi màu cổ điển. Các bạn nhìn chỗ này chưa? Tất nhiên chúng ta đừng bao giờ ấn đảo chiều nhé, bởi vì có nhiều người ấn đảo chiều này, cái chữ reverse chỗ này thì nó lại ngược lại này, nhìn không ạ? Thì tôi ấn đúng màu như này đó, nhìn không ạ? Sau khi tôi làm xong tôi ấn OK thì lúc này tôi sẽ dùng cái hòa trộn giữa lớp trên lớp dưới, tôi chọn vào Shortline. Thì ngay lập tức là các bạn sẽ thấy là cái màu này sẽ là màu đấy, người ta hay làm màu cổ điển theo kiểu như này, nhìn không ạ? Còn cách thứ hai thì khi mà các bạn dùng là các bạn muốn là cái màu của chúng ta thành tông lạnh để chúng ta chỉnh màu cho Hàn Quốc, thì các bạn chỉ cần tích nút vào đây này, các bạn nhìn này, cái này nó có tác dụng này, tích nút vào đây, chúng ta lại quay trở lại với cái này và chúng ta điều chỉnh. Ví dụ cái màu này chúng ta chọn màu xanh và cái này chúng ta chọn màu trắng, thì cái này tông màu sẽ lạnh hơn và nó sẽ thiên về màu Hàn Quốc. Các bạn nhìn chưa? Nào, trước sau. Màu Hàn Quốc người ta hay làm kiểu này. Tất nhiên còn màu của phim Nhật hay là phim gì đó thì các bạn phải xem phim nhiều thì bạn sẽ biết được cái màu. Nhưng cái gradient map này nó có một tác dụng là cái màu đậm sẽ ám vào khu vực màu đậm của đối tượng, màu sáng sẽ ám vào khu vực màu sáng của đối tượng. Nó không phải là giống như gradient là kéo từ trái qua phải, từ phải qua trái, thì cái chỗ nào đậm là chỗ nào nó sẽ tự ám vào thôi. Cái này khác với gradient nhá. Em nhìn này, lúc này tôi tắt bỏ đi và tôi sẽ chọn cho các bạn xem mà tôi lập ra một layer mới và tôi dùng cái gradient. Tôi chọn một cái màu tương đồng như vừa rồi, ví dụ tôi chọn màu nhảy. Thì các bạn nhìn tôi kéo từ trái qua phải này và tôi dùng Shortline. Thì các bạn nhìn chưa? Cái này nó vẫn tuân thủ theo cái vị trí là các bạn kéo từ trái qua phải hoặc từ phải qua trái. Nó không giống như cái thằng này. Nó sẽ ám vào khu vực đúng là nó không phải là gradient mà nó chính là cái giá trị là trong cái phần gradient là phần nào phần sáng thì sẽ ám vào khu vực màu sáng, còn phần đậm sẽ ám vào khu vực màu đậm. Nên chính như vậy mà chúng ta làm sẽ rất là thích. Cái này nó là sự khác biệt giữa cái thằng Photoshop và Inus.
Các bạn hiểu cái này chưa đã? Chúng ta sẽ chọn một cái màu xanh lơ này, nhìn chưa? Ok, chúng ta sẽ tích vào đây. Chúng ta sẽ chọn những ví dụ như tông đỏ thì chúng ta sẽ nhảy, lạnh thì sẽ như này, tím sẽ như này. Đấy, thì với cái giá trị này người ta có thể làm cho các bạn rất là nhiều những hệ thống tông màu khác nhau được qua gradient. Blend màu rất là tốt trong cái này, các bạn nhớ nhé. Vậy thì để muốn làm được cái điều này thì bạn về nhà bạn search cho tôi cái gradient và download về máy của các bạn để trở thành thư viện nhé. Tiếp theo, bây giờ chúng ta sẽ chọn vào Selective Color. Các bạn ghi đi Selective Color. Selective Color là cái giá trị chỉnh màu theo tông. Chỉnh màu theo tông. Chỉnh màu theo tông. Để muốn làm được cái điều này thì chúng ta sẽ bật với một cái hình trước đã. Chúng ta chọn vào Ctrl O, chúng ta chọn vào ổ D, chúng ta chọn vào Desktop. Ở trong phần Desktop thì tôi sẽ có được một cái hình, đó là cái này. Các bạn nhìn này chưa? Hôm trước tôi đã có giới thiệu cho các bạn cái này rồi, thì cái này chúng ta sẽ chọn vào Image, chúng ta chọn vào Adjustment và chúng ta chọn vào Selective Color. Thì trong phần Selective Color thì ở đây nó sẽ đưa cho các bạn những cái giá trị như sau. Các bạn nhìn này, lúc này chúng ta đang chọn là màu đỏ. Các bạn nhớ là trong đây có rất nhiều hệ thống về màu, nhìn không ạ? Cái này hơi lằng ngoằng hơn một tí thì các bạn nên để ý cái này. Nếu tôi chỉnh màu đỏ thì màu đỏ nó làm lên từ hai màu, đó là màu magenta và màu yellow, có phải không ạ? Thì cái đây có phải là magenta và yellow không ạ? Nếu tôi kéo cái này về vị trí nằm cái magenta tôi bớt đi thì sao ạ? Thì các bạn có nhìn thấy cái màu đỏ tôi sẽ trở về màu gì ạ? Ok, vậy thì cũng tương tự như vậy, tôi sẽ reset lại bằng công cụ phím Alt, tôi ấn vào đây. Nếu tôi yellow tôi bớt lại thì nó trở thành màu gì ạ? Đấy, thì có nghĩa là khi mà các bạn nhớ một điều trong các ảnh của các bạn, bạn muốn là cái tông màu của bạn thiên về màu gì, hay bạn bớt màu đỏ của nó đi, hay để nó thiên về màu gì đó, thì bạn phải nhớ là đây là hệ thống cộng màu với nhau. Hiểu không ạ? Ok, reset lại một chút xíu. Cũng tương tự như vậy thì cái phần blur nó làm từ magenta và cyan, thì có phải là chúng ta phải chọn vào blur thì chính là cái này không ạ? Blue nhìn không ạ? Và sau khi chọn blue xong thì magenta chúng ta xem ra, ví dụ tôi bớt cái này đi thì sao? Nhìn không ạ? Và cũng tương tự như vậy thì chúng ta xem ra, chúng ta sẽ chọn vào cái magenta cyan. Đấy, các bạn hiểu cái này chưa? Có nghĩa là sau này chúng ta phải dùng cái hệ thống cái cộng màu để thêm màu và để làm sao cho bức ảnh nó khác biệt. Và cũng tương tự như vậy thì màu xanh lá cây thì chúng ta sẽ làm sao? Màu xanh lá cây làm từ yellow và cyan, thì cái cyan này chúng ta giảm đi thì tự khắc nó chỉ còn lại màu vàng. Còn chúng ta giữ nguyên cái này thì chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ giảm cái màu yellow đi thì nó trở thành màu cyan. Hiểu cái này chưa đã? Và sau khi mà các bạn đã hiểu về cái thuộc tính mà cộng màu của đối tượng để tạo ra cái này, thì ở đây nó có một cái hình thức đó là đối kháng, đối xứng. Em ơi, em ơi, cái này ra mở cho anh cái. Em dắt lên vị trí bên kia ấy, bên này nó xe ô tô nó hay. Sau khi mà mọi người đã hiểu về cái thuộc tính của cái chỉnh màu, thì chúng ta phải hiểu về sự đối nghịch nữa. Có nghĩa là cái blur này sẽ đối nghịch với này. Vậy thì có phải nếu mà em muốn trừ tiêu được cái này thì em phải trừ tiêu đầu tiên hai thằng này trước không ạ? Đúng không? Giảm ông này đi để ông vàng sẽ tự tăng, đúng không? Bởi vì hai ông màu này là làm lên từ hai ông màu này. Và cũng tương tự như vậy thì cái màu này đối nghịch với màu này, mà em muốn rằng cái màu này trừ tiêu đi thì ông phải trừ tiêu hai màu này trước. Có nghĩa là trong một số cái ảnh em muốn giảm đỏ, giảm vàng hay là giảm màu xanh lá cây thì em phải nhớ màu là em không tìm đâu cái màu xanh lá cây ạ. Thì em bắt buộc em phải dùng hai ông này ông giảm thôi. Và trong đây nó có các hệ thống màu cho em lựa chọn. Nhìn không ạ? Hiểu cái này chưa đã? Rồi, vậy thì bây giờ chúng ta sẽ chọn một cái phương thức như sau. Chúng ta ấn vào Ctrl O. Chúng ta sẽ chọn đến một cái ảnh ổ E. Chúng ta chọn vào một cái biểu tượng, đó là ảnh cưới. Đây ạ, chúng ta sẽ chọn vào ảnh Trong phần ảnh này thì các bạn có thấy là ở đây nó có hệ thống tông vàng không ạ? Tôi sẽ bật cái giá trị Windows và chọn vào đây, và chọn vào hai cửa sổ cho các bạn dễ nhìn hơn. Nhìn này không? Thì các bạn nhớ một điều rằng để muốn giảm một cái màu vàng, các bạn nhìn thấy màu vàng này chưa? Thì chúng ta sẽ chọn vào Image, chúng ta chọn vào Adjustment và chúng ta chọn vào Selective Color. Trong phần này nó có màu vàng, các bạn nhìn thấy tông màu vàng chưa? Chúng ta sổ xuống, chúng ta chọn màu vàng được không ạ? Bây giờ các bạn muốn màu vàng giảm
thì người ta phải làm gì ạ? Thì có phải tăng màu xanh lên không ạ? Màu xanh thì làm bằng hai màu gì ạ? Màu xanh này làm bằng hai gì? Vậy thì ở đây có phải là magenta và cyan không ạ? Vậy nếu tôi đẩy hết cỡ này lên đúng không ạ? Đúng chưa? Em có nhìn thấy ở đây nó sẽ có một biểu tượng này chưa? Đúng chưa? Ok. Vậy thì nếu mà tôi giảm cái này lên sao? Giảm cả hai cái này sao? Quên mất giữ phím an. Ví dụ cái màu blur này nó đối nghịch với cái màu vàng này, mà chúng ta muốn giảm cái màu vàng thì chúng ta tăng cái giá trị lên cũng tương tự như vậy. Thì ví dụ magenta chúng ta tăng lên này đúng không ạ? Và chúng ta sẽ tăng cái giá trị thứ hai là cyan lên. Các bạn có nhìn thấy là chỗ là màu vàng này. Và cũng tương tự như vậy, đây quên mất màu vàng, chúng ta giảm cái màu vàng đi. Đấy thì đây là giá trị nhầm, chúng ta chọn là sang cái giá trị đó là màu vàng nha. Các bạn nhìn nhá. Chúng ta sẽ chỉnh cái màu magenta là đẩy lên trên này. Thứ hai, chúng ta sẽ chỉnh tiếp theo là cái cyan đẩy lên như này. Và chúng ta sẽ chỉnh cái yellow giảm về đây ạ. Các bạn nhìn này chưa? Và chúng ta sẽ thấy là chúng ta đã tạo ra một cái cỏ, nó không phải là cỏ màu vàng nữa mà nó là trở thành màu xanh. Các bạn nhìn màu xanh này chưa? Với màu xanh này, sau khi mà làm xong như này thì chúng ta sẽ thực hiện một cái chiêu thức, đó là dùng công cụ y dài. Các bạn nhìn y dài chưa? Y dài là công cụ phục chế từng phần, nên tôi sẽ thu nhỏ lại, tôi sẽ doa qua phần đó là phần mặt, nhưng với cấp độ là opacity là sao nó vừa phải. Nhìn nhá, thu nhỏ lại một tí nữa, chúng ta doa vào đây, chúng ta doa vào đây để lấy cái phần sắc ở giữa thôi. Nhìn này không ạ? Thì các bạn sẽ thấy là tôi tạo ra một cái tông màu mới. Nhìn tông màu mới chưa? Ok, cũng tương tự như vậy, chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng F12. Chúng ta chọn image, chúng ta chọn adjustment và chúng ta chọn vào selective color. Thì trong phần này các bạn nhớ nhé, cái màu vàng đối nghịch với cái màu này rồi, thì bây giờ màu này tăng rồi, bây giờ chúng ta sẽ chọn vào màu thứ hai là tôi sẽ tăng cái giá trị blur lên. Blur, các bạn nhìn blur chưa? Thì cái blur này nó làm lên từ hai ông magenta và cyan, thì magenta tôi sẽ đẩy lên và cyan tôi đẩy lên và yellow tôi sẽ đẩy xuống ạ. Mình đang chọn cái bên file nào đây? Nào, Ctrl nhá. Bây giờ chúng ta sẽ chọn một cái ảnh khác cho nó dễ dàng hơn. Chúng ta sẽ chọn vào Photoshop. Chúng ta sẽ chọn và tiếp tục đến phần sửa ảnh. Chúng ta kéo xuống một chút xíu. Chúng ta sẽ chọn một cái ảnh. Các bạn nhìn này. Trong trường hợp này tôi sẽ giảm cái màu xanh này đi bằng cách image, chọn vào adjustment và chúng ta chọn vào biểu tượng là selective color. Thì trong phần này màu xanh đối nghịch với này, tôi sẽ chọn màu xanh trước. Nhìn màu xanh chưa? Thì màu xanh này muốn giảm thì yellow phải giảm. Bạn nhìn thấy màu yellow giảm chưa? Và phần thứ hai thì là màu vàng giảm đúng không? Màu vàng giảm rồi, vậy thì màu cyan có giảm không? Các bạn nhìn thấy chưa? Sau khi làm xong, tiếp tục chúng ta sẽ chọn cái phương thức số 2, đó là gì? Chúng ta sẽ giảm luôn cái màu vàng này đi, sổ xuống. Chúng ta sẽ chọn màu vàng. Vậy nhá, nhìn trên cái đối tượng mà chúng ta tự làm. Thì màu vàng này mà muốn giảm đi thì ông này phải tăng lên, vậy thì tôi giảm vàng trước. Các bạn nhìn thấy nó trở thành tông lạnh chưa? Ok. Và lúc này chúng ta phải tăng lên cái giá trị đó là gì? Magenta và cyan đúng không? Chúng ta có thể làm, đây là một cái giá trị mà các bạn có thể làm ra một cái tông màu mới này. Còn nếu không thì bạn cứ để nguyên như thế này cho tôi cũng được rồi. Rồi, tiếp theo. Sau khi làm xong, tôi muốn rằng cái mũ của cái đối tượng này tôi phải giảm đi một tí nữa, tôi chọn màu đỏ. Thì màu đỏ làm đến từ cái gì? Đó là magenta, tôi sẽ chọn magenta kéo xuống. Và yellow tôi sẽ kéo xuống một chút xíu nữa thì các bạn có thấy thành mũ trắng không ạ? Em bao giờ biến mũ màu đỏ trở thành màu trắng chưa? Và tất nhiên chúng ta sẽ chọn một số nữa là có thể là màu hồng đúng không? Màu hồng này thì nó liên quan cái gì ạ? Có phải đối nghịch với ông này không ạ? Đúng chưa? Vậy thì ông này tăng thì ông kia sẽ làm sao? Vậy màu hồng nó liên quan đến magenta, tôi sẽ kéo cái này xuống ạ. Các bạn có nhìn này không ạ? Và tiếp theo, cái giá trị mũ phía trên nó là mang tính chất là của cái gì ạ? Đây ạ, màu đối nghịch với màu yellow.
Yellow tôi tăng lên xem hay là giảm đi ạ? Giảm đi nhá. Tôi tiếp theo tôi sẽ chọn vào serial, tôi giảm đi tiếp theo nữa. Các bạn sẽ cố gắng làm sao để trở thành mũ từ màu đỏ thành màu trắng. Và tiếp tục phần còn lại thì tôi chỉ việc làm sao chỉnh rất là đơn giản thôi. Cái này chúng ta sẽ làm được thành đen trắng được không ạ? Ok, lại tiếp tục chọn một lần nữa là image, chọn vào adjustment, rồi chúng ta lại chọn vào selective color và chúng ta lại chọn vào giá trị đó là màu đỏ. Màu đỏ thì lại liên quan đến màu magenta, chúng ta lại kéo xuống một chút xíu nữa. Chúng ta sẽ chọn vào yellow chút xíu nữa, chắc đến tầm này. Okay. Serial tăng. Ok, black. Rồi, bây giờ thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái mũ của anh đã trở thành dạng đó là màu trắng. Và tất nhiên sau khi mà trở thành màu trắng, từ màu đỏ các bạn ấn vào Ctrl Shift U không bao giờ trở thành màu trắng được đâu. Bạn cứ thử mà xem. Nhưng với chiêu thức này thì em sẽ dùng công cụ Y và em sẽ làm sao tăng cái giá trị này lên, và chúng ta sẽ bôi lại cái phần mặt của cô gái để lấy lại cái vị trí cũ của đối tượng. Nên cái công cụ này nó rất là quan trọng, hiểu cái này không ạ? Chỉnh được cái đối tượng đó là gì? Đấy, từ mũ đỏ trở thành mũ trắng này như vậy đây. Và các bạn có thể chỉnh theo hệ thống màu của các bạn được. Nhìn nhá. Ví dụ như này. Nhìn nhá. Ctrl F12, các bạn ấn F12. Nếu ấn vào Ctrl Shift U, các bạn có thấy là có trở thành trắng được không ạ? Các bạn dùng Ctrl L nhá, các bạn nhìn này, đẩy lên nhá. Liệu có trắng rồi. Nhìn chưa? Thấy chưa? Thì đây là cái cách mà người ta có thể dùng stick color, có thể chỉnh theo hệ thống màu của các bạn được. Nhưng với điều kiện là bạn phải ngồi nhìn cái này một lúc. Và như hồi xưa là tôi cũng muốn quay trở lại mà đào tạo cho phần Photoshop của các bạn ấy, là tôi phải để cái này là màn hình chờ thôi đấy ạ. Có nghĩa là nếu em để màn hình chờ thì sau này em sẽ chỉnh về cái tông màu nó rất là dễ, bởi vì ảnh thường nó sẽ theo tông màu. Nó chỉ có một màu xanh, màu vàng hay màu tím gì đó mà em muốn là cái màu vàng quá trông xấu quá thì ok, lại phải chỉnh cái này cho anh. Nhưng phải kết hợp thêm cái công cụ đó là Y. Hiểu cái công cụ này chưa đã? Thì cái phần Selective Color này nó chỉ dành cho việc là chỉnh tông màu. Tông để xe đâu? Để bên đường rồi, ok. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục chọn cái giá trị xương tiếp theo, Adjustment. Và tí nữa các bạn sẽ thực hành với tôi cái đấy nhá. Chúng ta chọn vào Shadow Highlight. Các bạn nhìn đi, Shadow Highlight. Shadow và Highlight chính là cái giá trị mà các bạn làm ảnh, lấy lại vùng sáng, lấy lại chi tiết của vùng sáng và lấy lại chi tiết của vùng tối của các bạn. Lúc này chúng ta sẽ ấn vào Ctrl O và chúng ta sẽ chọn đến một cái giải pháp. Chúng ta chọn vào ổ D. Chúng ta chọn vào cái gì nhỉ? Chúng ta chọn vào Desktop. Thì trong phần Desktop thì tôi sẽ kéo xuống một chút xíu, thì ở đây nó có một cái hình ảnh có sẵn rồi, tôi hồi xưa tôi search, đó là cái này. Các bạn nhìn này chưa? Và tôi sẽ tắt bỏ cái này đi và không cần cái stick color nữa. Tí nữa các bạn phải ngồi thực hành lại cái đấy nhé, để cho nó nhớ này. Không biết các bạn đã có cái ảnh ấy chưa? Không thì tí nữa tôi sẽ up lên và các bạn download ảnh như vậy mà nhìn vào. Muốn mà thuộc về màu thì sau này chúng ta phải làm như vậy đấy. Lúc này chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng, đó là chọn vào Image, chọn vào Adjustment và chúng ta chọn vào Shadow Highlight. Thì các bạn nhìn này, ở đây cái phần van của đối tượng này bị mất chi tiết. Thì ở đây nó sẽ chia cho các bạn hai giá trị là Shadow và giá trị là Highlight. Ví dụ Shadow thì là các bạn nhìn này, nó sẽ áp dụng cho vùng tối, nhìn đúng không ạ? Shadow được áp dụng cho vùng tối, còn Highlight được áp dụng cho vùng gì? Vùng sáng. Thì các bạn nhìn này, khi mà tôi kéo đây thì làm sao? Nó sẽ lấy lại được chi tiết của đối tượng van. Các bạn nhìn chi tiết vùng, tại vì một số cái mà các bạn chụp sáng này các bạn sẽ thấy em rõ mất chi tiết. Nên chính vì vậy mà trước khi làm thường chúng ta phải ấn vào Ctrl G này một lớp để bảo toàn cái giá trị ở dưới. Lúc này chúng ta chọn về Image, chúng ta chọn Adjustment và chúng ta chọn vào Shadow. Shadow Highlight thì tôi sẽ đẩy cái này lên để tôi lấy được cái chi tiết của đối tượng đã. Các bạn nhìn thấy chi tiết chưa? Nhưng đồng thời với tổng quan của người của các bạn sẽ bị sao? Tối thui. Nhìn tối thui không? Giống bình không ạ? Sau khi làm xong, bạn chỉ cần rất đơn giản, bạn tạo ra một cái mặt nạ giúp tôi và dùng công cụ bút B xóa đi là xong rồi. Lúc này thì xóa đi thì các bạn nên từ tốn một chút xíu nào. Chúng ta chọn với giá trị là opacity bằng bao nhiêu. Ví dụ tôi xóa nhảy đúng không ạ? Tôi dùng màu đen xóa trên nền màu gì? Vậy từ đây nó có phải nằm mặt không ạ? Mặt phải trắng đã.
Vậy thì đây tôi sẽ xóa được cái phần mặt trắng này, nhìn không ạ? Xóa rất kỹ phần mặt, nhìn thấy chưa? Phần thứ hai xóa bên ngoài thì bắt đầu tôi sẽ cũng giảm dần. Đây tôi sẽ xóa dần, nhìn chưa? Ok, chỗ này bớt đi một tí, chỗ này bớt tí. Ok, thì các bạn nhìn nhận sau một cái giá trị này thì các bạn sẽ bật lên trước và sau, nhìn chưa? Và tôi lấy được cái chi tiết của đối tượng nào vang, chi tiết của đối tượng. Vậy thì sau khi mà các bạn làm, các bạn hay bị xảy vào trường hợp như này. Tiếp theo chúng ta sẽ chọn Ctrl O, chúng ta sẽ chọn một cái ổ D, chúng ta chọn vào thư viện ảnh. Trong phần thư viện ảnh thì tôi sẽ chọn vào cái biểu tượng đó là công cụ. Ở đây thì tôi có một cái ảnh cô gái, cô ấy nằm ở trên một cái ghế. Ở cái chi tiết của đối tượng thì nó sẽ hay bị mất. Đây, các bạn nhìn này chưa? Cái này là lấy lại chi tiết của vùng tối này. Các bạn có nhìn thấy một số chỗ này nó bị mất chi tiết không ạ? Đây là lấy lại chi tiết của vùng tối nhé. Thì các bạn sẽ chọn về Image và chọn Adjustment và chúng ta chọn vào Shadow Highlight. Thì cái giá trị mà tôi đã nói cho các bạn là cái này được gọi là lấy vùng sáng, còn cái này là lấy vùng gì? Tối. Tôi đẩy cái này lên, các bạn nhìn chưa? Đây nhá, tôi đẩy hết cỡ về đây thì đây là ảnh gốc này, nhìn nhận thì này không nhìn được chi tiết đối tượng này thì chúng ta sẽ đẩy cái này lên. Các bạn nhìn chưa? Đẩy lên thì chúng ta sẽ nhìn rõ được cái chi tiết này chỗ này này, nhìn nha. Và sau khi mà chúng ta đẩy được chi tiết xong thì chúng ta cũng tương tự như vậy, thì chúng ta phải nhân bỏ cái lớp này thành hai lớp ạ. Có đúng không ạ? Ctrl Z này, Ctrl Z và chúng ta chọn vào Image, chúng ta chọn Adjustment và chúng ta chọn vào Shadow Highlight. Chúng ta chọn vào đây, đẩy hết lên này. Sau khi đẩy hết lên để nó lấy được chi tiết rồi thì bắt đầu chúng ta mới dùng lại mặt nạ nữa, và chúng ta muốn xóa cái gì đến là việc của chúng ta, đúng không? Chúng ta có thể chơi trò là ấn vào Ctrl gì ạ? Ctrl gì để đảo ngược là Ctrl Y nhảy, đúng không ạ? Ctrl Y là đảo ngược, đúng không ạ? Và lúc này chúng ta dùng với bút màu gì? Màu trắng, và chúng ta ra cái này thì có phải đến đấy chi tiết của này không ạ? Và ra ở cấp độ bao nhiêu thì đấy là việc của bạn, nhìn chưa? Tất nhiên ra vừa thôi, chỗ này thì lại cần nhẹ hơn, ra nhiều lần mới được sáng trưng như vậy. Ok, các bạn nhìn chưa? Vậy thì chúng ta có thể lấy được chi tiết trong vùng tối của đối tượng được qua cách như vừa rồi. Nào tiếp theo, chúng ta chọn Adjustment và chúng ta chọn vào biểu tượng là Ctrl Shift U. Các bạn biết Ctrl Shift U chưa? Ctrl Shift U là trở về đen trắng, đúng không ạ? Đúng chưa? Nhưng cái này nó sẽ không bao giờ bằng cái này mà chúng ta dùng Ctrl gì? Ctrl gì nhỉ? Ctrl B, đúng không? Em còn nhớ Ctrl B không ạ? Ctrl B, Ctrl Shift B à? Black nó sẽ không bao giờ bằng cái này được. Bởi vì sao? Khi chúng ta tắt vào review đi mà chúng ta muốn rằng là cái vùng đây là có phải là khi tắt vào review thì chúng ta sẽ nhìn được ảnh thật, đúng không ạ? Và cái ảnh thật chỗ này là màu xanh lá cây, mà chúng ta muốn rằng là nếu mà trở về đen trắng thì cái chỗ màu xanh lá cây này nó phải đậm hơn, thì cho rất đơn giản là cái màu xanh lá cây này các bạn chỉ việc kéo sang trái thôi thì nó sẽ đậm hơn. Hiểu cái này chưa đã? Và cũng tương tự như vậy thì trong cái phần adjustment mà như lần trước tôi nói bạn là ở trong phần này cái phần mà rất là dễ cho những người mà chỉnh màu ấy, thì trong phần này nó có 3 phần ở dưới. Các bạn nhìn 3 phần này chưa? Cái phần này rất là quan trọng, bởi vì shadow được áp dụng cho vùng tối. Nhìn thấy shadow được áp dụng cho vùng tối, button được áp dụng cho màu trung gian và highlight được áp dụng cho vùng sáng. Ví dụ bạn muốn là cái da mặt của bạn mà thêm màu hồng thì bạn phải chọn highlight cho tôi và đẩy sang bên này là da mặt sẽ tự làm sao? Các bạn nhìn em da mặt hồng như vậy mà tổng quan có bị thay đổi không ạ? Hiểu cái này chưa đã? Tại vì nhiều lúc em chỉnh mặt em mà em bảo là mặt em tôi phải hồng hào lên, nó phải đẹp lên, thì bạn phải chọn vào cái giá trị của tôi là 3 cái này. Các bạn nhìn đây ạ. Có nhiều người không để ý cái này rất là quan trọng nhá. Chúng ta giữ phím An, chúng ta tích vào đây. Ví dụ chúng ta muốn đẩy trong vùng tối là gì? Là shadow. Tôi muốn tối là sẽ thiên về màu tím thì các bạn chỉ cần tím kéo này thì các bạn nhìn này. Tất cả nhé sẽ ám tím, tất cả khu vực màu tối sẽ ám tím hết. Nhưng lại không ảnh hưởng đến mặt. Hiểu cái này chưa đã? Và tất nhiên đây là màu trung gian, nó chọn màu trung gian nó tác rộng tổng quan, bởi vì là gần như là 80-90% là toàn là trung gian hết.
trung gian nó thiên về sáng hay thiên về đậm thôi. Điểm sáng chỉ có một điểm thôi, điểm đậm chỉ có một điểm thôi, nên là chính vì vậy mà chúng ta chỉnh vào mà trung gian nó sẽ được như vậy thôi. Tiếp theo chúng ta chọn về image, chúng ta chọn vào adjustment và chúng ta chọn tiếp theo một cái smart color. Smart color thì tôi đã nói cho các bạn rồi. Các bạn nhìn smart color chưa? Smart color là chính là cái hôm trước mà tôi dạy về tách van, và khi kéo người này sang thì nó sẽ nhuốm màu đối tượng kia ấy. Nhưng các bạn nhớ một điều rằng cái tác dụng số 2 của cái công cụ này nó chính là cái gì ạ? Đây tôi cho bạn xem. Ctrl blend màu theo background khác. Ví dụ tôi chọn vào thư viện ảnh, tôi chọn vào phần B. Và tất nhiên trong phần background này thì ở đây tôi sẽ có phần background color, và các bạn sổ xuống một chút xíu thì ở đây tôi sẽ có một cái tông màu, ví dụ tông màu như này. Các bạn nhìn tông màu chưa? Tôi bật hai cái giá trị lên. Đây là cái giá trị đầu tiên, tôi sẽ chọn vào image, tôi chọn adjustment và tôi chọn vào biểu tượng nữa là cái này, smart color. Và trong smart color thì ở đây nó sổ xuống một cái giá trị cho các bạn là bạn chọn cảnh tên là gì. Có nhìn ảnh này không ạ? Và sau khi chọn xong này thì các bạn có thấy là tôi đang ám màu theo cái màu blend màu theo một cảnh đã có sẵn không ạ? Hiểu cái này chưa đã? Nhìn này, đây là màu có sẵn của đối tượng dưới này. Và tất nhiên cái này ám màu ít hay ám màu nhiều đấy là tùy việc của tôi. Ví dụ tôi ám màu như này đúng không ạ? Hơi ám tím một tí, nhìn đúng không ạ? Lấy màu từ bên. Nhìn này, em có thấy là cái màu nó ám theo cái màu của bên này không ạ? Hiểu cái này chưa? Đấy. Xong chưa? Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục đến một cái giá trị nữa là chúng ta chỉnh màu hàng loạt. Các bạn ghi đi, chỉnh màu hàng loạt nhưng cũng vẫn theo thủ công ở cấp độ thứ hai. Ví dụ chúng ta ấn F12 nhá. Chỉnh màu hàng loạt này nó chỉ áp dụng cho những đối tượng chụp cùng một thời điểm, cùng một khoảng thời gian giống nhau. Thì các bạn nhìn này, ví dụ các bạn có đồng ý với anh này, anh chỉnh qua cái tất cả hệ thống chỉnh ảnh nhá, không được chỉnh qua cái đây. Bởi vì chỉnh qua cái đây nó sẽ trực tiếp vào ảnh, nên là các bạn sẽ bị làm sao? Bị hỏng ảnh. Nên thường thường anh hay chỉnh qua đó là hệ thống mặt nạ. Các bạn nhìn mặt nạ chỗ này chưa? Cái này có hết, nhưng nó lại cái nào tạo ra mặt nạ thôi. Ví dụ nhá, các bạn sẽ chọn vào level. Nhìn level chưa? Chúng ta sẽ kéo cái này xuống một chút xíu, chúng ta đẩy này lên một chút xíu, nhìn không ạ? Coi như đây là chỉnh sáng tối đi ạ. Rồi, xong rồi cái đầu tiên, nhìn chưa? Tôi lại chỉnh tiếp theo, chọn vào lệnh gì? Hue Saturation, hoặc là Ctrl B để tôi chỉnh màu đi khác đi ạ. Các bạn có nhìn đây này chưa? Ok, tôi chỉnh này. Rồi. Đấy, xong. Thế có hai cái chưa? Bạn đồng ý với tôi là hai cái màu này bạn rất là muốn chỉnh cho cái màu ảnh khác, bạn chỉ cần chọn hai cái đấy và ấn vào group giúp anh. Ctrl G. Biết Ctrl G không ạ? Chọn hai cái. Ctrl G là group này, và chúng ta sẽ ghi là chỉnh màu. Nhìn này chưa? Sau khi chỉnh màu xong thì các bạn có đồng ý với anh là trong đây nó có hai cái hệ thống mà màu bạn là chỉnh không ạ? Lúc này chúng ta sẽ chơi trò là copy toàn bộ này sang chỉnh cái ảnh khác. Ctrl O. Chúng ta chọn một cái ảnh khác bằng cách thư viện ảnh. Chúng ta chọn vào G. Ở trong phần này thì tôi sẽ chọn một cái biểu tượng như sau. Đây, tôi chọn cô gái. Nhìn này nhá. Thì lúc này các bạn nhìn này, ở đây nó có biểu tượng sổ xuống và nó sẽ có là duplicate cái group. Có nhìn đây duplicate group mà. Nhá, nhìn này, trong cái bảng layer chúng ta có biểu tượng menu chỗ này này, có nhìn chỗ này không ạ? Chúng ta ấn vào đây và nó sẽ có chữ là duplicate group. Duplicate group. Nào các bạn nhìn này, sau khi mà ấn vào duplicate group thì các bạn có nhìn thấy cái này gọi là nó sẽ cho các bạn một cái giá trị là chỉnh màu copy không ạ? Và sau khi chỉnh màu copy thì bây giờ bạn muốn chỉnh màu sang cái ảnh số bên cạnh là số bao nhiêu ạ? Có phải số 17 không ạ? Thì bạn chọn số 17 cho anh và ấn OK này, nhìn này. Và sau khi mà chọn xong thì bạn chỉ rất đơn giản chọn sang bên này phát là tự khắc nó đã có hệ thống chỉnh màu sẵn rồi. Nhìn nào, nó copy toàn bộ cái phần giá trị chỉnh màu từ bên này sang bên này.
Và tất nhiên bạn muốn chỉnh lại thì bạn được quyền là gì? Có thể kéo tôi sáng tối được không ạ? Hiểu này chưa? Và có thể chỉnh vào đây được không ạ? Đúng chưa? Hiểu này không ạ? Bởi vì đây là hình thức gọi là copy toàn bộ hệ thống chỉnh màu từ cái cấp độ của thằng 1 chuyển sang thằng 2. Để sau này mà em chỉnh ảnh nhiều đấy, em cứ copy như vậy thì nó sẽ nhanh hơn rất là nhiều. Mình làm sao mang được cái group đó sang là vấn đề. Hiểu cái này chưa? Vậy thì hôm nay có chia sẻ cho các bạn cũng khá là nhiều trong cái phần là chỉnh màu rồi. Bây giờ các bạn sẽ tìm hiểu cho anh và chúng ta làm cho anh mấy cái lĩnh vực giống như hôm trước anh đã có chia sẻ, đó là làm về ca sĩ, làm về game và làm về poster nhá. Có 3 loại đấy. Ví dụ em làm cho ca sĩ thì bạn phải đi kiếm rất là nhiều những cái phông chữ mà người ta viết bằng tay đấy. Em biết viết bằng tay không ạ? Rồi làm cho ảnh viện áo cưới thì cũng có một số cái người ta hay viết bằng tay. Bây giờ giới trẻ hay dùng cái món đấy. Hôm trước có nhìn thấy chị Thu chị chụp ở cái cổng không? Đấy, phông chữ đấy đấy là ứng dụng cho một số cái sản phẩm người ta làm đĩa CD, rồi người ta làm cho ca sĩ. Cái gì trên bầu trời rồi đầy nắng gì đấy, anh thấy bây giờ chúng nó hay làm kiểu đó. Thì mọi người nên search cái phông chữ đấy về để đặt vào để chúng ta làm, được không? Làm cho game nhá, làm cho ai như ca sĩ nhá, làm cho thứ ba là làm cho nắp ảnh. Đấy, có 3 lĩnh vực đấy mà bạn muốn chỉnh màu thì bạn phải chỉnh màu giúp anh cái việc này. Xong chưa? Rồi, bây giờ thì các bạn ngồi thực hành cho anh một tí cái này. Buổi sau thì anh sẽ nói nốt và phần chuyển sang phần đó là gì? Camera raw. Đây ạ. Buổi sau chúng ta sẽ chọn vào camera raw. Thực ra cái camera raw này nó chính là tổng hợp của toàn bộ hệ thống của cái này. Cái gì cũng có một tí, nhưng mà nếu mà muốn chỉnh ảnh sâu sắc thì bạn phải chỉnh cho qua từng kênh này. Vậy để muốn có sâu sắc được nữa thì em phải là sao? Em lấy một cái ảnh bình thường trên mạng về em chỉnh làm sao cho nó thành một cái tông màu thật là đẹp và lạ nhá.